Tuấn kết thúc hợp đồng. Liên đoàn bóng đá Việt Nam và huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn đã thỏa thuận kết thúc hợp đồng. Nhiệm vụ của Hoàng Anh Tuấn trong thời gian qua là dẫn dắt các đội tuyển trẻ quốc gia. Quyết định được đưa ra sau khi huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn kết thúc hành trình cùng U23 Việt Nam tại vòng chung kết U23 châu Á 2024. Tại sân chơi này, U23 Việt Nam đã vào tứ kết và đã phải dừng trước U23 Iraq sau trận thua 0-1 ở vòng đấu loại trực tiếp. Và việc huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn dẫn dắt U23 Việt Nam là một nhiệm vụ tạm thời. Trước khi đó, vị trí này đã được trao cho huấn luyện viên Philippe Chu. Tuy nhiên, sau những kết quả không thành công ở đội tuyển Việt Nam, Liên đoàn bóng đá châu Âu và bóng đá Việt Nam thống nhất cùng huấn luyện viên Chu chấm dứt hợp đồng trước thời hạn và đã trao cơ hội này cho huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn. Và nhiệm vụ chính của huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn khi ký hợp đồng với Liên đoàn bóng đá Việt Nam là dẫn dắt các đội trẻ U17 quốc gia và U20 quốc gia. Ở những giải đấu này, các đội trẻ Việt Nam đều ít nhiều để lại ấn tượng. Đơn cử như dù không vượt qua vòng bảng, nhưng màn trình diễn của U20 Việt Nam tại vòng chung kết châu Á 2023 được đánh giá rất cao khi chỉ để thua U23 Australia và U20 Iran ở chỉ số phụ. Khi đó có 6 điểm như nhau. Trước đó, huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn cũng đã dẫn dắt U23 Việt Nam với lòng cốt là các cầu thủ U20 quốc gia bảo vệ thành công chức vô địch U23 Đông Nam Á 2023. Sau khi chia tay huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn, Liên đoàn bóng đá Việt Nam sẽ bổ nhiệm huấn luyện viên mới để chuẩn bị cho các đội tuyển trẻ Việt Nam. Hai giải đấu quan trọng của các đội trẻ Việt Nam lần lượt là U17 và U19 Đông Nam Á. Giải vô địch U16 Đông Nam Á 2024 sẽ được tổ chức từ ngày 21 tháng 6 và kết thúc vào ngày 4 tháng 7. Giải vô địch U19 Đông Nam Á 2024